Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ cùng thực hiện món ngon hấp dẫn này để đổi vị cho cả nhà nha. Với nguyên liệu thịt ba rọi quen thuộc, cách làm lại rất nhanh và đơn giản, nhưng bảo đảm từng miếng thịt thơm giòn, thấm vị, áo đều xả ớt. Mùi thơm nghe thoảng qua là thấy đói bụng liền luôn. Vô cùng kích thích vị giác, ăn không cũng ngon, ăn với cơm lại càng tuyệt hơn nữa. Lần nào nhà mình làm món này cho gia đình cũng hết sạch nồi cơm luôn đó. Mời các bạn vào bếp cùng làm ngay với mình nha. Các bạn có thể tham khảo qua thành phần nguyên liệu ở đây. Mình cũng có ghi rõ trong phần mô tả của video để các bạn tiện theo dõi. Đầu tiên mình cắt sả ra hết các bạn. Mình cắt lấy phần non nè. Sau đó mình băm nhỏ ra. Món này gia vị thơm chủ yếu là sả, nên mình sử dụng sả nhiều sẽ ngon hơn nha. Mình dùng khoảng 2/3 chén sả băm đó các bạn. Tiếp theo mình băm nhỏ thêm 4 tép tỏi to như thế này, khoảng 15g đó các bạn. Và mình băm thêm vài trái ớt cay. Và một ít ớt không cay để món ăn có thêm màu sắc. Bạn nào có ớt sừng thì mình dùng ha. Tiếp theo thì mình sẽ trụng thịt nha. Thịt sau khi đã rửa sạch với muối và giấm thì mình cho nước sôi vào nồi và cho vào 1 muỗng cà phê muối. Sau đó mình cho thịt vào trụng trong 2 phút, giúp thịt sạch thơm khi chế biến và định hình dễ cắt hơn đó các bạn. Mình vớt ra và mình cắt thịt luôn nè. Cắt dọc ra, rồi cắt ngang lại thành từng miếng nhỏ, độ dày khoảng chừng 1cm. Đối với món này các bạn nên chọn thịt ba rọi mỡ nhiều một chút sẽ ngon hơn nha. Nếu chọn nạc nhiều quá thì sẽ dễ bị khô khi rang, nên các bạn lưu ý ha. Bạn nào không thích ăn da thì các bạn có thể lạng bỏ da, hoặc các bạn có thể sử dụng mỡ gái thắng lấy tớp rồi mình rang sả cũng rất là ngon đó nha. Bước tiếp theo, cho vào chảo một chút dầu, khoảng nửa muỗng canh đó các bạn. Ráng chảo để thịt không bị dính chảo ha. Và mình cho hết thịt vào, xào với lửa lớn. Cho vào 2/3 muỗng cà phê muối, trộn đều lên. Xào cho đến khi thịt săn lại và bắt đầu ra mỡ thì mình hạ lửa vừa. Và thỉnh thoảng đảo nhẹ nha. Cẩn thận kẻo bị văng dầu đó các bạn. Mình đảo đến khi nào thịt vàng xém đều như thế này là được rồi. Mình tắt bếp và mình cho thịt ra rây để cho ráo dầu ha. Mình dùng lại chảo này luôn, cho vào 4 muỗng canh dầu. Các bạn có thể sử dụng lại mỡ lúc nãy cũng được nha. Cho phần sả vào trước nè. Mở lửa vừa nha các bạn. Mình phi cho phần sả này săn lại khoảng 2 phút. Lúc này mình cho tỏi vào phi cùng. Và khi thấy sả đã chuyển vàng thì mình cho ớt vào. Đảo đều. Và tiếp tục cho thịt đã rang lúc nãy vào luôn. Trộn đều lên. Và lúc này mình hạ lửa nhỏ nha các bạn. Và mình sẽ nêm vào 1 muỗng canh nước mắm hơi vung một chút nha. 1 muỗng canh đường. 1 muỗng cà phê bột ớt paprika. Bột ớt này không cay đâu nha. Mình dùng cho món ăn nó có thêm màu sắc. Nếu không có cũng không sao, tùy thích nha các bạn. Các bạn trộn đều lên. Và lúc này các bạn có thể điều chỉnh lại theo khẩu vị gia đình ha. Xong rồi mình hạ lửa thật nhỏ, rang cho đến khi thịt ngấm đều gia vị và phần sả nó bám đều xung quanh miếng thịt, rồi mình tắt bếp. Mình đã hoàn thành xong món ba rọi rang sả ớt, rất dễ làm hết các bạn.
Nhìn hấp dẫn chưa nè, thơm lắm luôn các bạn ơi. Lượng mỡ còn dư các bạn chắc bỏ ra luôn. Mình múc ra đĩa và dùng cơm thôi. Miếng thịt có màu đỏ đẹp mắt quá ha các bạn. Áo đều là sả ớt, hơi giòn của mỡ, vị mặn ngọt vừa phải, thơm lừng mùi sả đặc trưng, có vị cay nhẹ của ớt nữa, rất kích thích vị giác. Ăn với cơm nóng thì khỏi phải chê luôn nha. Ngoài ra các bạn có thể ăn với bún, với xôi đều rất là ngon. Chúc các bạn có bữa cơm thật ngon miệng với món ba rọi rang sả ớt này nhé. Có bất cứ thắc mắc hay góp ý gì, các bạn nhớ comment bên dưới cho mình biết với nha. Nếu thích cách chia sẻ, nhớ cho mình một like và bấm đăng ký để xem những món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để tham khảo dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nha.